Xin chào các bạn, chào mừng đến với Hổ Rừng Review Sinh Tồn. Nhớ like, đăng ký và theo dõi kênh để ủng hộ mình nhé. Và bây giờ, mời bạn tiếp tục theo dõi series Người mẹ Iran xây dựng tổ ấm giữa thiên nhiên hoang dã. Chưa từng thấy một người phụ nữ đa tài đến vậy, thật đáng khâm phục. Khadija, người mẹ đơn thân đầy nghị lực, cô phát huy những kỹ năng sinh tồn dựa vào khả năng săn bắn và đánh cá của mình. Khadija có thể đảm bảo cho cả nhà không thiếu ăn. Vì căn nhà cũ không có giấy tờ hợp pháp, Khadija buộc phải rời đi và tìm nơi ở mới. Cô dự định đi dọc theo con sông, tìm một nơi thích hợp để dựng nhà. Bởi chỉ khi gần nguồn nước mới có thể đảm bảo được sự sống lâu dài. Sau một quãng đường dài vất vả, cô tìm thấy một khu đất bằng phẳng giữa thung lũng. Nơi này dường như là lựa chọn lý tưởng để bắt đầu lại. Khadija bảo các con nghỉ ngơi bên cạnh, rồi tự mình dọn sạch cỏ dại xung quanh. Sau đó cô đi thu nhặt một ít khúc gỗ gần đó, nhờ kinh nghiệm sống sót dày dặn ngoài tự nhiên. Chẳng bao lâu sau, Khadija đã dựng được khung nhà nhỏ đầu tiên. Để giữ ấm tốt hơn, cô phủ lên khung mái một lớp lau sậy. Bên trong còn có một chiếc lò sưởi thô sơ. Chỉ trong một ngày, cả ba mẹ con đã có một nơi trú mưa tránh gió an toàn, dù không rộng rãi, nhưng cũng đủ để họ cảm thấy yên lòng. Chỉ là khu vực này vẫn chưa thực sự an toàn. Đêm đến, thỉnh thoảng có thú dữ xuất hiện. Khadija ôm chặt chiếc rìu, ngồi canh trước cửa suốt đêm. Chỉ khi nguy hiểm rời xa, cô mới dám thả lỏng đôi vai mỏi mệt. Để tồn tại ở nơi này, thức ăn là điều không thể thiếu, nhưng quanh đây lại có thú dữ rình rập. Nên Khadija quyết định đưa hai con đi cùng khi ra ngoài. Cô cưa vài cành cây lớn, dựng hàng rào nhỏ ở lối nước vào con suối, rồi thử đánh cá. May mắn là khu vực này khá trù phú. Khadija đã có được một mẻ cá nhỏ. Ít nhất thì bữa ăn hôm nay cũng đã được đảm bảo. Cô làm sạch cá thật kỹ, rồi xiên lên cành cây để nướng. Nhưng việc nấu nướng ở đây khá bất tiện, nên Khadija dọn dẹp khu đất trước cửa nhà, dùng bùn xông đắp thành một bếp nướng đơn giản. Cô còn tiện tay nhặt thêm vài viên đá nhỏ rải trước cửa nhà để tạo hoa văn cho mặt đất. Giờ đây việc nướng cá đã trở nên dễ dàng hơn nhiều. May mắn thay, Khadija đã kịp dựng nên một nơi trú ẩn nhỏ. Nếu không thì những ngày mưa họ chẳng biết nấp ở đâu. Thế nhưng, dù đã cố gắng hết sức, cậu con trai út vẫn bị sốt nhẹ. Những cách xử lý đơn giản không mang lại hiệu quả. Vì vậy, cô quyết định đưa các con đến trạm y tế gần nhất. Con đường núi sau cơn mưa trơn trượt khó đi, mỗi bước chân đều phải hết sức cẩn thận. Bởi nếu ngã ở nơi này, hậu quả thật không nhỏ. Ra được tới đường lớn, họ có thể đón xe vào thành phố. Khám bệnh xong, Khadija còn mua thêm trái cây và rau củ, ít nhất cũng đủ cho vài ngày sắp tới. Sống bên bờ sông, họ ngày nào cũng có cá tươi để ăn. Chỉ cần kiếm thêm ít củi khô là có thể duy trì cuộc sống cơ bản mỗi ngày. Nhưng nghĩ đến đêm xuống trời lạnh, Khadija ra bờ sông tìm thêm vài cây sậy. Cô dùng kim chỉ khâu lại với nhau, làm thành một tấm rèm cuốn che gió. Mỗi ngày ăn cá nướng, uống trà pha từ nước suối trong mát, cuộc sống tạm bợ ấy cũng dần ổn định hơn. Sống ở nơi hẻo lánh này, khó khăn lớn nhất là việc đi lại vô cùng bất tiện. Nhưng hiện giờ cô vẫn chưa tìm ra cách nào để khắc phục. Hôm ấy, khi Khadija ra ngoài kiếm củi, cô tình cờ gặp một chú chó hoang. Ban đầu cô định xua nó đi, nhưng nó lại chẳng chịu rời đi chút nào. Ngược lại, nó còn kiên trì đi theo Khadija. Dù cô băng qua đồi núi hiểm trở, nó vẫn không bỏ lại phía sau. Cứ thế, chú chó đã theo cô suốt quãng đường dài về đến nhà. Nhìn dáng nó thở dốc, cô biết chú chó này cũng đã mệt lắm rồi. Đợi nó uống nước xong, Khadija mang phần thức ăn còn lại trong nhà ra cho nó, ít nhất cũng giúp nó lót dạ qua bữa. Buổi tối, khi nướng bánh mới, cô còn bẻ cho chú chó một miếng để nếm thử. Trông nó ăn ngon lành mà lòng Khadija cũng vui theo. Từ khi có thêm thành viên mới, Khadija quyết định làm cho nó một chiếc ổ nhỏ. Cô vớt ít bùn từ lòng sông lên để bắt đầu dựng nền. Khadija dựng hai bức tường sát vào vách đá. Chỉ cần thêm vài cây sậy là đã thành một căn lều nhỏ, một nơi trú ẩn đơn giản nhưng đủ che mưa nắng. Vì quanh đây thường có dã thú xuất hiện, nên Khadija đan thêm một cánh cửa lớn để chắn lối vào. Như vậy, cô sẽ không bị dã thú kéo đi khi đang ngủ. Buổi tối, cô còn chu đáo làm thêm hàng rào bảo vệ. Khi không cần ra ngoài, cô sẽ nhặt đá và khúc gỗ quanh rừng, tiếp tục hoàn thiện căn lều nhỏ của mình. Để căn lều trông đẹp mắt hơn, cô đào ít đất gần đó, trộn với nước sông rồi khuấy đều, đắp trực tiếp lên tường đá mới xây. Giờ thì căn lều trông thật sự vững chãi và gọn gàng. Những ngày gần đây, mưa lớn kéo dài không dứt trong vùng núi. Cả gia đình chỉ có thể trú trong chỗ tạm để tránh mưa. Để giữ ấm hơn, Khadija phải đi nhặt thêm củi khô vì thời tiết xấu. Cô để bọn trẻ ở nhà cho an toàn, nhưng cô cũng không dám đi xa.
chỗ củi gom được cũng đủ dùng trong vài ngày tới, dù có mái che tránh gió mưa. Nhưng căn lều bằng rơm vẫn bị dột, cô đành chờ khi trời tạnh, rồi sẽ dẫn các con ra sông đánh cá. Ít nhất cũng lo được cái ăn. Nhưng khi cả nhà trở về, họ phát hiện sườn núi sạt lở do mưa lớn, khiến căn lều bị phá hỏng hoàn toàn. May mắn thay, vì ra ngoài bắt điều đó khiến Khadija vẫn còn hoảng sợ. Dù nơi này giàu tài nguyên, nhưng cô không thể ở lại được nữa. Nguy hiểm tiềm ẩn vẫn quá nhiều. Khadija gom hết những vật dụng còn dùng được, rồi quyết định dọn đến nơi khác an toàn hơn. Tối đó, cả nhà đành ngủ tạm dưới vách núi. Sáng hôm sau, Khadija tiếp tục đi tìm nơi định cư mới. May mắn thay, không lâu sau cô tìm thấy một nền đất bỏ hoang. Nơi này gần sông, lại không có nguy cơ sạt lở. Cô liền mang dụng cụ ra san bằng mặt đất chuẩn bị cho căn nhà mới. Sau đó, cô đi tìm vài thân cây to có nhánh để dựng khung nhà, và bắt đầu đào những hố móng đầu tiên cho nơi ở mới. Sau khi trở về, Khadija đào một hố sâu ngay phía trước nền nhà. Cô đặt những thân gỗ lớn vào hố rồi cố định bằng đá. Phần khung chịu lực chính đã được hoàn thành. Nhìn thì đơn giản, nhưng thật ra rất tốn sức và thời gian. Chỉ làm xong phần này thôi thì trời đã tối mịt. Đêm đến, cả nhà lại phải tạm ngủ ngoài trời. Sáng hôm sau, khi trời vừa sáng, Khadija chuẩn bị chút đồ ăn đơn giản cho các con, rồi tiếp tục công việc xây dựng. Cô xếp từng phiến đá chồng cao lên để làm bức tường phía sau. Tiếp đó, cô đặt các thân gỗ dọc theo mái nhà. Vì chiều cao hạn chế, nên cô phải dùng cây chống để hỗ trợ. Sau khi cố định xong phần khung, Khadija tiếp tục đan những cành nhỏ đè lên trên. Cứ thế, mái nhà dần dần thành hình. Một căn lều tạm nhưng đủ vững vàng đã được dựng xong. Thấy dạo này mưa nhiều, người quay phim đã mang cho cô một tấm bạt nhựa. Có tấm bạt này, căn nhà sẽ không còn bị dột nước nữa. Khadija trải bạt lên mái rồi dùng đá đè xung quanh, để gió không thổi bay đi. Sau đó, cô xúc thêm đất ném lên trên và cẩn thận dàn phẳng từng chút một. Mái nhà giờ đây trông rất chắc chắn. Khadija thậm chí có thể đứng lên mà không hề hấn gì. Sau khi nén đầy những khe hở bằng đá, cả căn nhà trông đã thật sự hoàn chỉnh. Giờ việc quan trọng nhất là gia cố bức tường phía sau. Cô ra sông múc nước, rồi trộn đất thành bùn kết dính. Bùn được chát kín các khe giữa những tảng đá. Những chỗ hở quá lớn, cô nhét thêm đá để giữ căn nhà giờ đã gọn gàng và vững chắc hơn nhiều. Tuy nhiên, vì vẫn phải đi nhặt củi và đánh cá nên tiến độ xây dựng không được nhanh. Dù vậy, Khadija vẫn tranh thủ thời gian để tiếp tục xây thêm bức tường bên hông nhà. Cô lo phần mái không chịu nổi sức nặng, nên đã dựng thêm một cột trống ngay phía trước. Sau đó, cô lại dùng đất bùn và đá chèn kín tường. Cô còn chừa sẵn khoảng trống để làm cửa ra vào. Tạm thời, Khadija treo một tấm vải làm cửa. Nhìn từ xa, căn nhà trông như một mái ấm thực thụ. Để tránh mái sụp, cô tăng thêm trụ đỡ và vá kỹ các mối nối. Cô cẩn thận chát thêm đất vào những khe nhỏ. Khi đã gần xong, Khadija dọn hết đá vụn trước nhà. Cô cùng con gái cùng nhau thu dọn và khiêng đá đi. Dù sức cô không lớn, nhưng vẫn cố gắng hoàn thiện từng chút một. Sau đó Khadija đem những tảng đá không cần thiết trước cửa nhà trực tiếp ném xuống theo sườn núi. Cô con gái cũng đến giúp mẹ. Dù sức của bé còn yếu, nhưng điều đó khiến Khadija rất cảm động. Sau khi san phẳng mặt đất, cô dùng vài cành cây làm một cây chổi tạm, quét sạch khu vực trước nhà, rồi đeo ba lô lên lưng, đi lên sườn núi phía sau để nhặt thêm đá vụn, mang về rải trước cửa xem như lát nền cho chắc chắn hơn. Dạo này trời khá ấm áp, nên cô cũng gội đầu cho bọn trẻ. Phần tường còn dang dở. Khadija định làm thêm một ô cửa sổ nhỏ, vì trong nhà ánh sáng vẫn còn khá yếu. Cô dùng những khúc gỗ gác lên tường và chát bùn cố định lại. Một khung cửa sổ đơn giản hiện ra trước mắt. Dù Khadija vẫn phải đối mặt với nhiều khó khăn, nhưng cuộc sống cũng dần ổn định trở lại. Từ khi căn nhà mới hoàn thành, gương mặt ai trong nhà cũng rạng rỡ nụ cười. Tuy nhiên sống trong căn nhà như vậy vẫn tiềm ẩn vài nguy hiểm. May mắn là người quay phim đã mang tới một ống khói giúp họ có thể xây thêm một chiếc lò sưởi. Khadija ra sông lấy một thùng nước, rồi quay lại trộn cùng với bùn, phối hợp với đá để dựng khung lò sưởi trong nhà. Sau đó cô đục một lỗ nhỏ trên mái nhà để nối ống khói và đưa khói ra ngoài. Tiện tay nhóm luôn một đống lửa cho bùn mau khô hơn. Từ nay họ không cần nhóm lửa ngay trên nền đất nữa, mà khói cũng thoát ra rất dễ dàng. Sáng hôm sau, Khadija dẫn các con ra sông bắt cá.
Dù sao thì chuyện no bụng vẫn là điều quan trọng nhất. Khi trở về nhà, cô lại trộn thêm bùn, chát kín những khe hở trên bức tường đá. Sau đó cô lấy một tấm gỗ lớn, quét sạch đất vụn và đá nhỏ trên sàn. Phần còn lại của mái nhà, tấm ni lông trước đó giờ cũng có thể tận dụng. Lót dưới tấm chăn giúp ngăn bụi bẩn bay lên. Sau đó Khadija lại ra ngoài thu gom củi, những cây đã khô héo. Chỉ cần dùng sức bẻ là gãy, rồi bó lại mang về, đủ dùng thêm vài ngày nữa. Sống giữa núi rừng như thế này, bụi bặm quả thực là rất nhiều. Lúc rảnh rỗi, Khadija tắm cho chú chó một trận thật sạch, rồi để nó nằm cạnh đống lửa hong khô lông. Vừa hay mấy hôm nay cô đang đào đất dưới tảng đá lớn, cũng tạo được một khoảng trống nhỏ. Khadija quyết định cải tạo chỗ đó thành một cái ổ cho chó. Cô dùng đá xếp dọc theo vách núi tạo thành bức tường bao, dùng bùn đất làm chất kết dính để cố định lại. Vì khu vực này không có thú dữ, nên cũng chẳng cần làm cửa. Chỉ cần có chỗ để nó nghỉ ngơi ban đêm là đủ. Vì bọn trẻ còn nhỏ, nên người quay phim lại giúp ba mẹ con mua thêm một tấm ni lông mới. Phần dư được cô đóng đinh cố định lên tường, giúp hạn chế bụi bay và hít phải khi ở trong nhà. Tấm lưới hành lá cũ được cắt nhỏ, đóng cố định lên cửa sổ, vừa giữ được ánh sáng lại ngăn được muỗi bay vào. Sau đó cô nhóm lò sưởi lên, bảo bọn trẻ ở yên trong nhà, còn mình thì ra sông giặt quần áo cho sạch sẽ, rồi mang về phơi trên cành cây trước cửa nhà. Khi trời dần tối, cô lại nướng vài chiếc bánh, ăn cùng với cá vừa bắt về. Cả nhà cùng nhau no bụng. Và dĩ nhiên cũng không quên phần của chú chó. Có lẽ do mấy hôm nay thời tiết không tốt, nên Khadija lại mang dụng cụ ra, đào thêm ít đất phía sau ngôi nhà, để gia cố và làm dày mái hơn nữa. Nhưng như vậy thì phải kéo dài ống khói ra thêm một đoạn, nếu không sẽ dễ bị đất bùn bịt kín. Sau khi hoàn tất mọi việc, cô dự định dẫn các con xuống thành phố dạo chơi một chút. Dù sao bọn trẻ cũng đang tuổi lớn, cần mua thêm rau củ để bổ sung dinh dưỡng. Vì vậy cô dắt các con lên đường, phải băng qua con đường cũ nơi từng ở trước đây, liên tục vượt núi băng rừng mới ra được khỏi thung lũng. Giữa đường khát thì uống chút nước suối, nhưng đi cả một ngày vẫn chưa ra khỏi vùng núi. May mắn là ban đêm họ tìm được một chỗ tránh gió, chỉ cần nhóm chút lửa là có thể nghỉ qua đêm và tạm ổn trong tiết trời lạnh lẽo. Sáng hôm sau khi ra đến con đường lớn, họ mới bắt được xe đi vào thành phố. Khadija mua một tấm vải lớn, để sau này có thể may cho mình một bộ quần áo mới. Cô còn mua thêm một số đồ dùng, dụng cụ và vật liệu cần thiết. Và cuối cùng là trái cây cùng rau củ, những thứ không thể thiếu. Sau khi mua đủ mọi thứ cần thiết, Khadija cùng các con lên đường. Vì xe không thể chạy sâu vào khu vực miền núi, họ phải dừng lại ở một nơi khá xa. Phần còn lại của quãng đường, Khadija phải đi bộ để về nhà. Lại là một ngày dài mệt mỏi trôi qua. Cuối cùng, họ cũng trở về được túp lều nhỏ. Vì chiếc trục quay đã hơi hỏng, Khadija quyết định chỉnh sửa lại một chút. Cô tìm được một cành cây nhỏ và gọt hai đầu để tạo rãnh. Như vậy có thể quấn dây câu lên trên đó. Hôm nay, cô nấu mì gói cho các con ăn và tranh thủ mang về thêm một ít củi gỗ. Cuộc sống mỗi ngày đều bận rộn nhưng tràn đầy ý nghĩa. Ngôi nhà nhỏ dần hoàn thiện hơn. Cuộc sống của ba mẹ con cũng dần ổn định trở lại. Sáng nay sớm tinh mơ, Khadija mang theo quần áo bẩn ra bờ sông giặt sạch. Cô tranh thủ rửa sạch và gấp gọn chúng lại. Tiện thể còn câu được một con cá to. Thế là đã có món ăn cho bữa trưa. Vì không có chỗ phơi đồ, cô tìm được một sợi dây thừng cũ, rồi chôn một khúc gỗ dưới gốc cây phía sau nhà, cố định thêm bằng vài tảng đá lớn cho chắc. Sau đó buộc sợi dây nối giữa khúc gỗ và thân cây. Một chiếc giá phơi đồ đơn giản thế là hoàn thành. Khadija trải tấm ni lông xuống đất, rồi dùng giỏ tre làm sàng lọc đất. Cô lọc được lớp đất mịn thật đều. Sau đó thêm nước và khuấy đều lên, rồi chát lớp đất đó lên tường ngoài ngôi nhà, vừa chắc chắn lại vừa đẹp mắt hơn trước. Từ khi có thêm công cụ mới, hiệu suất làm việc của Khadija tăng gấp đôi. Chẳng mấy chốc cô đã hoàn thiện bức tường phía trước. Dù căn nhà vẫn chưa hoàn thiện hẳn, Khadija vẫn cẩn thận rửa sạch mọi dụng cụ sau khi dùng. Nếu để dính lại, sau này khô cứng sẽ rất khó làm sạch. Ngày hôm sau, cô cũng hoàn thiện nốt bức tường bên trái, để có không gian sinh hoạt rộng rãi hơn. Cô mang theo dụng cụ và dọn dẹp toàn bộ khu đất trước cửa nhà. Sau đó Khadija quyết định làm một cánh cửa thật sự cho ngôi nhà. Vì thế, cô mang theo dụng cụ lên núi phía sau. Ở đó có rất nhiều cành cây thẳng và chắc. Cô chặt về nhà để bắt đầu quá trình chế tạo.
Chỉ cần 2 thanh dài hơn làm khung là có thể bắt đầu được rồi. Ở giữa, Khadija đóng kín những khe hở bằng cành cây. Cô khoan lỗ giữa cột và tường để lắp bản lề cửa, rồi dùng dây thừng cố định cánh cửa lớn lại. Khi đóng mở, cửa trượt rất mượt và chắc chắn. Có cửa rồi thì tất nhiên cửa sổ cũng không thể thiếu. Khadija tận dụng những cành cây còn lại để làm theo cách tương tự, và chỉ chốc lát, khung cửa sổ đã hoàn thành. Cô chỉ cố định phần trên để có thể mở ra đóng lại dễ dàng, một cách làm thủ công nhưng rất hiệu quả. Nhờ vậy ngôi nhà vừa có ánh sáng, vừa thông thoáng hơn. Sau đó, cô tiếp tục đi nhặt thêm củi cho buổi tối, chuẩn bị cho sinh hoạt ban đêm của hai mẹ con. Tối đến, cô nghe tiếng chó sủa liên tục ngoài sân. Khadija lo lắng không biết có chuyện gì xảy ra, vì muốn trấn an con gái nhỏ. Cô lấy hết can đảm bước ra ngoài xem xét. Có lẽ con thú hoang đã bỏ đi mất. Cô đi một vòng quanh nhà mà chẳng thấy điều gì bất thường, đành quay lại bên con nghỉ ngơi tiếp. Không biết có phải do mùi thức ăn hay vì chú chó cô nuôi đã thu hút chúng. Sáng hôm sau Khadija phát hiện thêm một chú chó trắng con. Không ngần ngại, cô quyết định nhận nuôi, dù sao thì cũng chỉ thêm một miệng ăn nữa thôi. Nhưng như vậy, cô lại phải dựng thêm một chiếc chuồng mới. Khadija dọn dẹp khoảng đất nhỏ ngay trước hiên nhà cho sạch sẽ. Cô dùng đá xếp thành bức tường thấp, rồi lấy cành cây làm khung mái, phủ thêm tấm ni lông rồi đắp lớp đất lên trên. Một chiếc chuồng chó mới được hoàn thành. Giờ đây trong nhà bỗng trở nên vui vẻ và ấm cúng hơn hẳn. Có lẽ vì sống lâu trong vùng rừng núi hoang vu, sáng nay con gái của Khadija bị ho và sốt nhẹ. Cô quyết định đưa con đến trạm y tế trong làng. Để tiết kiệm thời gian, Khadija chọn con đường gần nhất xuyên qua núi. Nhưng đoạn cáp treo băng sông này cô chưa từng thử bao giờ. May mà có người quay phim giúp hướng dẫn, hai mẹ con mới có thể vượt sông an toàn. Sau khi đi qua con đường tắt ấy, rất nhanh họ đã bắt được xe để đến bệnh viện. Khám xong, lấy thuốc đầy đủ, hai mẹ con lại quay trở về căn nhà nhỏ. Vừa mới qua sông về đến nơi, chú chó nhỏ màu đen đã chạy ra mừng rỡ đón cô. Dù chỉ mới một ngày không gặp, nó vẫn nhớ chủ vô cùng. Còn chú chó trắng thì tỏ ra điềm tĩnh hơn, nhẹ nhàng tiến lại gần Khadija. Khadija mang đồ ăn về cho các con nhỏ của mình. Sau đó, cô nhóm lửa nấu ăn rồi chuẩn bị nghỉ ngơi. Khi không có việc gì bận rộn, Khadija tranh thủ tích trữ thêm củi và đánh cá. Cô muốn làm cho nguồn dự trữ của gia đình thật đầy đủ, để cuộc sống thuận tiện hơn. Cô dự định xây thêm một khu tắm rửa đơn giản. Vì vậy, cô chọn một khoảng đất hơi xa căn nhà một chút, rồi dùng đá xếp thành bức tường bao quanh khu vực ấy. Không cần quá cao, chỉ cần có đủ sự riêng tư là được. Khadija còn tạo thêm một rãnh thoát nước nhỏ dọc sườn núi. Khi rảnh rỗi, cô trộn thêm bùn đất, gia cố lại bức tường cuối cùng của ngôi nhà. Nhìn thấy mảnh đất trống bên cạnh, Khadija quyết định tận dụng chỗ đó. Cô chạy ra phía sau núi, khiêng những tảng đá lớn về làm móng tường bao. Vì đá quá nặng, nên mới 2 lớp mà cô đã mỏi lưng không đứng nổi. Bên trong, Khadija san phẳng nền đất. Vừa xong thì mưa nhỏ bắt đầu rơi trên núi. Lo ngại mái nhà bị dột, cô liền gia cố lại phần mái. Với thời tiết như vậy, việc ngoài trời đành gác lại. Từ khi biết cách dùng cầu treo dây, Khadija đi lại giữa rừng núi thuận tiện hơn hẳn. Giờ đây, cô có thể đi từ thành phố về trong cùng một ngày. Lần này cô mua thêm vài bộ quần áo ấm và cả sách vẽ cho các con, để bọn trẻ không còn cảm thấy buồn chán. Ngoài việc đánh cá và nhặt củi mỗi ngày, Khadija còn tranh nhặt những tảng đá lớn để xây tường cao hơn. Cô còn đào đất xung quanh để gia cố chân tường, phòng khi mưa xuống nước không đọng lại. Khi bức tường đã cao, Khadija trộn thêm bùn để chát gia cố, tránh việc sụp đổ gây phiền phức. Sau đó cô tiếp tục làm như lần trước, đào hố quanh khu đất và chôn các khúc gỗ lớn xuống, rồi dùng cành cây nhỏ đan chéo nhau, tạo thành khung mái cho căn nhà mới. Làm xong, Khadija mệt rã rời, nhưng vẫn cố chuẩn bị đồ ăn cho các con. Dù mệt mỏi, cô không bao giờ để con mình đói. Sau khi ăn uống no nê, cả nhà lại quây quần bên nhau. Dù đã rất mệt, Khadija vẫn chuẩn bị đồ ăn cho các con, dù sao cũng không thể để bọn trẻ phải chịu đói. Sau khi ăn uống no nê, Khadija bắt đầu thực hiện kế hoạch tiếp theo của mình. Cô dùng tấm bạt nhựa còn lại phủ lên mái của căn chòi, nhưng lần này có chút khác biệt. Phần tường cũng được cô phủ kín bằng bạt, để cố định chắc hơn. Khadija dùng dây thừng buộc chặt toàn bộ mái nhà, cột vào các khúc gỗ rồi dùng đá đè lên. Khi hoàn thành, căn phòng trông như một nhà kính nhỏ. Không rõ Khadija định dùng nó để làm gì. Có vẻ cô đang ấp ủ điều gì đó. Dù căn phòng vẫn còn nhiều khe hở, cô vẫn cố làm thêm một cánh cửa bằng cành cây. Sau đó, Khadija mang hết vật liệu còn lại vào trong. Dựa vào tường, cô làm nên một khung gỗ vững chắc.
phía dưới được xếp kín bằng những tảng đá. Bên trong cũng được cô làm tương tự. Tiếp đó, cô trộn bùn sét chát phẳng cả bên trong lẫn bên ngoài. Nhìn qua, trông giống như một máng thức ăn. Có lẽ Khadija dự định nuôi vài con cừu để kiếm thêm thu nhập. Trời đã dần tối, nên cô tạm dừng công việc trong ngày. Khadija mang theo dụng cụ đánh cá ra sông. Cô bắt được một con cá lớn, rồi nướng lên cho bữa tối của mẹ con cô. Một bữa ăn giản dị nhưng ấm áp giữa núi rừng hoang dã. Thế nhưng, khi màn đêm buông xuống, nhiều loài thú nhỏ lại kéo đến gần khu nhà. Sợ các con bị hoảng sợ, Khadija cầm đèn pin ra ngoài xua đuổi chúng. Dù cuộc sống giữa thiên nhiên đầy khó khăn, nhưng bằng nghị lực kiên cường, Khadija vẫn vượt qua tất cả. Sáng hôm sau, mưa lại rơi rả rích trong thung lũng. Cho đàn chó ăn xong, Khadija ra sau nhà gom thêm lá cây khô. Cô phủ chúng lên mái để ngăn nước mưa. Cách này giúp giảm thiểu nước thấm vào trong nhà. Sau đó, cô xúc về một bao sỏi nhỏ, rải trước chuồng cừu để trang trí lối đi. Tiếp đến, cô chuẩn bị thêm đồ ăn cho các con, đảm bảo cả nhà đều được no bụng. Khi trời bắt đầu hửng sáng, Khadija để các con ở nhà, còn cô đi thu thập thêm củi khô. Cô muốn chuẩn bị trước cho những ngày mưa bão. Nhận ra trong nhà chưa có chỗ chứa đồ, Khadija liền trộn thêm bùn, kết hợp với đá để dựng lên 2 bức tường mới. Khadija trộn bùn với đá để tạo thành 2 bức tường. Phía trên, cô phủ kín bằng các nhánh cây nhỏ. Sau đó, cô tiếp tục chất cao thêm, và cuối cùng, cô đã làm được một chiếc tủ 2 tầng. Giờ đây, nồi niêu xoong chảo cũng đã có chỗ để gọn gàng. Sau khi chuồng cừu được hoàn thiện, Khadija chính thức bắt đầu kế hoạch chăn nuôi của mình. Vì còn phải chăm sóc con nhỏ, cô nhờ người quay phim giúp đỡ. Anh ta đến khu chợ quen thuộc và mua giúp cô 8 con cừu non, rồi mang chúng về tận nơi Khadija đang sống. Những con cừu nhanh chóng thích nghi với môi trường mới và bắt đầu gặm cỏ quanh khu vực gần nhà. Ban đêm, sợ lũ sói kéo đến, Khadija dồn tất cả cừu vào chuồng an toàn. Cánh cổng chuồng được cô cố định bằng một khúc gỗ to làm trụ. Và thế là, công việc hàng ngày của cô lại có thêm một việc nữa, đưa đàn cừu ra ngoài gặm cỏ. May mắn là vùng núi quanh đây có rất nhiều thức ăn tự nhiên, đủ để đàn cừu lớn lên khỏe mạnh. Một tin vui bất ngờ đến, một trong những con cừu mới mua đã sinh con. Cả ba mẹ con Khadija đều rất vui mừng. Người quay phim còn tặng cô một bộ thiết bị năng lượng mặt trời, để ban đêm mẹ con cô có chút ánh sáng trong căn nhà nhỏ. Để tiện di chuyển hơn, Khadija đào một con đường nhỏ men theo sườn núi. Từ khi có đàn cừu, mỗi sáng, bọn trẻ đều có sữa tươi để uống. Nghĩ đến việc thời tiết xấu có thể khiến đàn cừu không ra đồng được, người quay phim giúp cô liên hệ với người bán thức ăn chăn nuôi. Hai bên hẹn nhau trao hàng ở khu vực hẻm núi. Trong lúc chờ người giao tới, Khadija tranh thủ thả câu bắt được vài con cá. Thế là bữa tối của mẹ con cô lại được giải quyết. Khi người giao hàng đến nơi, họ dùng cách rất đơn giản để vận chuyển. Người kia quăng sợi dây sang, để Khadija buộc cố định đầu bên này. Sau đó, họ buộc bao thức ăn vào dây rồi kéo qua từng bao một. May là thức ăn không quá nặng, nếu không thì thật khó mang về nhà bằng cách này. Những ngày sau đó, cuộc sống của mẹ con Khadija ngày càng tốt hơn. Vài con cừu trong đàn cũng lần lượt sinh thêm. Nhìn xa xa về phía thung lũng, cô thấy những đàn cừu lớn của người khác. Đó chính là hình ảnh cuộc sống mà cô hằng mơ ước. Khadija quyết tâm chăm sóc thật tốt để đàn cừu con khỏe mạnh lớn lên. Khadija dự định tách riêng khu nuôi cho đàn dê con. Vừa hay cái chuồng chó cũ giờ không còn dùng nữa, cô liền tháo dỡ và mở rộng thêm diện tích. Xếp đá dựng thành một khu vực đủ rộng. Sau đó trộn thêm bùn đất để gia cố, củng cố lại toàn bộ tường bao quanh. Phía trên, cô đan chéo các cành cây để làm khung, rồi phủ lên đó một tấm bạt nhựa lớn. Cuối cùng chát thêm một lớp bùn để giữ chặt. Một mái nhà vững chắc cho đàn dê con đã hoàn thành. Do lớp đất vẫn chưa khô hoàn toàn, hôm nay bọn dê con tạm thời chưa thể chuyển vào. Sáng hôm sau, Khadija nướng vài chiếc bánh làm bữa sáng. Dù không mấy thịnh soạn, nhưng cũng đủ để cả nhà no bụng. Sau đó, cô dùng số cành còn lại để đóng một phủ thêm bao tải lên để chắn gió. Cô còn lo số thức ăn chăn nuôi đem về sẽ bị ướt khi trời mưa, nên tận dụng địa hình quanh nhà để dựng thêm một mái che. Cô dựng khung giữa 2 tảng đá lớn trước cửa, sau đó trải lên một tấm bạt nhựa và phủ kín bằng đất. Mái che kiên cố giúp bảo vệ thức ăn khỏi mưa gió. Đêm xuống, khi trời tối đen, Khadija dắt đàn dê con về chuồng mới. Không gian rộng rãi, đủ cho bọn chúng nghỉ ngơi. Cô dùng tảng đá lớn chặn cửa, đảm bảo chúng an toàn khỏi thú dữ. Sáng hôm sau, Khadija dậy sớm đi đánh cá. Cô bắt được 2 con cá lớn, đủ ăn cho cả ngày. Thấy nhà ngày càng đông người, cô quyết định mở rộng thêm khoảng sân trước cửa. Khadija đào thêm vài tảng đá,
xếp quanh gốc cây tạo thành một nền đất, sau đó san phẳng toàn bộ mặt đất. Các con của cô cũng cùng nhau giúp đỡ. Sau một ngày làm việc chăm chỉ, họ lại có thêm một khu sinh hoạt mới. Cuộc sống của mẹ đơn thân Khadija và các con ngày càng ổn định và ấm cúng hơn.